Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi vòng đấu giao lưu đầu tiên kết thúc, Huyền Lão đã quyết định đổi vị trí của Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông. Quyết định này của ông khiến Đới Thực Hành vô cùng bất mãn, mất đi hai thành viên trong đội chính thức, hắn làm thế nào có thể chiến thắng được Mã Tiểu Đào. Hơn nữa hiện tại, Vũ Hạo và Vương Đông đã hết thời gian thi triển vũ hồn dung hợp kỹ, nhìn tổng quan mà nói, đội hắn thập phần bất lợi. Tuy nhiên, ngay khi chiến đấu bắt đầu, không chỉ Đới Thực Hành mà các thành viên trong đội chính thức cũng bắt đầu hiểu ra mấu chốt thắng cuộc nằm ở Hoắc Vũ Hạo. Trong trận đấu trước, hắn sử dụng vũ hồn cực hạn áp chế tuyệt đối nguyên tố băng của Lăng Lạc Thần. Nhưng trong trận này, khi cậu nhóc kia sử dụng Hạo Đông chi lực, đồng thời phụ trợ cho Lăng Lạc Thần, thì công kích mà cô nàng hồn vương này đánh ra không ngờ lại có thể phát huy ra sức mạnh nguyên tố băng cực hạn, từ đó đánh bay Mã Tiểu Đào, giúp họ chiến thắng trước đội đối thủ. Sau khi trận đấu chấm dứt, ba vị đệ tử nội viện Đới Thực Hành, Trần Tử Phong và Lăng Lạc Thần hoàn toàn không hề có cảm giác vui mừng, mà đồng thời quay đầu lại nhìn ba người Hoắc Vũ Hạo. Trần Tử Phong kinh ngạc nói, cậu hẳn là vũ hồn song sinh, còn muội cũng vậy. Hắn vừa chỉ vào Hoắc Vũ Hạo nói, rồi tiếp tục chỉ sang Tiêu Tiêu hỏi. Lúc này, rốt cuộc hắn cũng hiểu tại sao Huyền Lão lại cho mấy tên nhóc bé tí tuổi này làm thành viên dự bị rồi. Lăng Lạc Thần chỉ có một thắc mắc duy nhất, nàng lập tức hỏi Hoắc Vũ Hạo, vũ hồn của đệ thật sự là băng cực hạn ư? Lúc này, ngoài gật đầu thừa nhận, Hoắc Vũ Hạo còn có thể làm gì nữa? Tiếp đó, Đới Thực Hành tiến lên vài bước, đỡ Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông đứng lên, mỉm cười nói: "Hoan nghênh các đệ gia nhập đội Sử Lai Khắc Tất Quái dự bị. Ta biết các đệ có mâu thuẫn với đệ đệ của ta, nhưng nó là nó, ta là ta, các đệ không cần để ý đến chuyện đó. Sau này chúng ta là chiến hữu." Không thể nghi ngờ, một câu này của Đới Thực Hành đã thể hiện sự thừa nhận vị trí thành viên dự bị với ba người Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông và Tiêu Tiêu. Nhưng Hoắc Vũ Hạo hoàn toàn không chút vui mừng khi nghe thấy câu nói này của hắn, ngược lại còn tăng thêm cảnh giác. Nụ cười của đối phương rất chân thành, nhưng càng chân thành, Hoắc Vũ Hạo lại càng ớn lạnh. Một đối thủ không dễ dàng để lộ cảm xúc mới là một kẻ địch đáng sợ. Nghĩ thế, nhưng Vũ Hạo cũng không biểu hiện ra điều gì bất thường, hắn cũng che giấu cảm xúc, đồng thời mỉm cười nói lời cảm ơn. Huyền Lão vô cùng hài lòng với hai trận chiến hôm nay, thực lực đội chính thức lão đã rõ như lòng bàn tay rồi. Lúc này, ông chậm rãi lên tiếng: "Thấy thế nào? Chiến đấu thực tế là cách kiểm tra tốt nhất. Tuy hiện giờ thực lực của Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông và Tiêu Tiêu còn yếu, nhưng cái bọn chúng có là tiềm năng. Vì thế, ta mới cho bọn chúng một cơ hội. Hoắc Vũ Hạo, từ giờ ngươi là chủ khống của đội dự bị, còn Bối Bối sẽ là đội trưởng đội dự bị." Sau khi công bố điều này, Huyền Lão cũng nghiêm giọng nói: "Tốt lắm, các ngươi về đi, nhớ thu dọn hành lý, sáng mai tập trung trước cửa học viện, chúng ta đi đến thành Tinh La chuẩn bị thi đấu." Chiều hôm ấy, ở bờ hồ Hải Thần có hai bóng người trông có vẻ giống nhau đang đứng ở đó. Lúc này, một thanh âm bất ngờ vang lên: "Thế nào rồi đại ca, không có cơ hội ra tay sao?" Nghe vậy, Đới Thực Hành lệnh giọng nói: "Tốt nhất đệ nên dẹp cái ý nghĩ này đi, không còn khả năng nữa đâu. Thiên phú của Hoắc Vũ Hạo rất tốt, hơn nữa ta thấy Huyền Lão rất để ý đến cậu nhóc này." Huyền Lão là ai, chắc ta không cần nhắc lại. Còn nữa, chuyện vừa rồi làm mẹ tức giận lắm, may mà cha không có ở nhà, nếu không lần này đệ gặp phiền phức lớn rồi. Mẹ bảo ta nói với đệ, nếu còn một lần nữa thì không ai giúp được đệ nữa đâu. Đệ có biết vì lần này mẹ phải chịu áp lực lớn đến mức nào không? Cho dù Hoàng thất cũng không dám đắc tội đến học viện, ta không ngờ đệ là kích động đến thế. Đôi mắt Đới Hoa Bân gằn lên những tia máu, tức giận nói: "Chẳng lẽ dễ dàng bỏ qua cho nó như vậy ư? Để người của chúng ta ra đi một cách vô ích sao?" Đới Thực Hành vung tay tát Đới Hoa Bân một cái, khiến hắn lảo đảo suýt té ngã xuống mặt đất, sau đó nói: "Nếu còn muốn tiếp tục học tập ở đây thì đệ nên cư xử khiêm tốn một chút." Sau khi Đới Thực Hành rời đi, Đới Hoa Bân nãy giờ vẫn luôn nhẫn nhịn lúc này hoàn toàn mất kiểm soát, hắn gần giọng nói: "Đới Thực Hành, ngươi chỉ sinh sớm hơn ta vài năm thôi, nhất định sẽ có ngày ta vượt qua ngươi, để lúc đó ta xem ngươi còn dám ở trước mặt ta diễu võ dương oai nữa không?" Thời gian rất nhanh trôi qua, sáng sớm ngày hôm sau, dưới làn sương, một đoàn người bước ra khỏi cửa của học viện Sử Lai Khắc. Đoàn người đang đi dưới buổi bình minh này không ai khác, chính là hai chiến đội Sử Lai Khắc Thất Quái dự bị và chính thức. Khi đã đông đủ, Huyền Lão nghiêm giọng lên tiếng: "7 tên nhóc đội dự bị chú ý lắng nghe đây, chuyện này rất quan trọng đến con đường tương lai của các ngươi ở học viện, thân là đội dự bị, các ngươi cũng coi như nửa bước vào nội viện rồi. Cho nên, ta phải xác nhận các ngươi có nguyện ý gánh vác trách nhiệm thuộc nội viện hay không. Trách nhiệm này gọi là giám sát. Các tổ chức tình báo của chúng ta trải rộng khắp nơi, một khi trên bất cứ quốc gia nào ở đại lục xuất hiện chuyện ác hoặc có hồn sư làm sằng làm bậy thì đệ tử nội viện sẽ ra tay giải quyết. Ở học viện chúng ta, những đệ tử nội viện còn được gọi là giám sát giả hoặc Sử Lai Khắc giám sát giả. Nội viện cũng có một tên gọi khác, đó là Sử Lai Khắc giám sát đoàn." Đến đây thì cũng hết tập 30 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.